Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Liệu các bạn có tin vào quả báo hay không? Bình thường chúng ta hay nghe câu gieo nhân nào gặt quả nấy. Điều đó không hề sai đâu các bạn à. Thực tế đã có không ít người phải trả giá vì những hành động, việc làm không mấy đẹp đẽ của mình. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá video 35 lần bị quả báo thỏa mãn người xem nhé. Xem để mà tránh nhé. Hai thanh niên đứng trên đường chơi trò đá tạt nước vào xe tải chạy ngang. Tưởng thế là ngầu, ai ngờ chỉ một khoảnh khắc sau đã nhận lại nguyên vẹn từ hành vi xấu của mình. Đầu năm dự định đốt pháo cho nhà hanh thông, ai ngờ gặp ngay cậu báo, nó thả viên pháo vào nhà. Thế là được một màn sáng chói và hú hồn. Ở nước ta, việc đốt pháo là bị cấm, nên các bạn đừng bắt chước gia chủ này nhé. Niệm luôn rồi. Chẳng những gian lận trong quá trình đánh pizza, cô gái còn múa may quay cuồng để thể hiện với người đàn ông. Kết cuộc nhận quả báo ngay lập tức. Thấy đường bùn lầy mà còn cố đi xe máy qua cho nhanh. Thế là bạn thấy người phụ nữ như thế nào rồi đấy. Nhưng cũng thật may mắn. Để đậu vào bãi đỗ xe dành cho người tàn tật, cô gái trong đoạn clip đã diễn y như thật từ việc dán tín hiệu xe, chuẩn bị cả dụng cụ hỗ trợ đi lại. She's pulling out a walker. Oh my gosh. Are you serious? Is this real? Oh. Nhưng cô nàng không ngờ hành động của mình đã bị một nhóm người quay lại. Acting. Họ còn dạy cho cô một bài học khi dùng cả những xe đẩy mua hàng trong siêu thị để chặn xe cô gái. We're gonna go block her in? Block her in. Don't let her get away with this. Like, yeah, no. We're not letting this happen. She's coming. A few moments later. Oh, she's walking real fast now. Real fast now. Like she doesn't know why this is done to her. That man sees her. She's like, what? Yeah, acting like you are handicapped or something. Uh-huh. Exposed. You got lots of ability to... Yeah, look, she's walking fine now, putting the... Tỏ thái độ với người đàn ông da màu, cô gái da trắng cuối cùng lãnh đủ. Với ý đồ xấu, đẩy người đàn ông xuống ống trượt nước. Ai ngờ cô gái bị ăn miếng trả miếng tức thì trong sự hạ dạ của những người có mặt. Đang feel on the beat, người đàn ông đứng hình khi gương chiếu hậu trên xe bị một thành viên khác làm gãy mất. Thế là cuộc vui hết vui.
Chúng ta hay nói, người ác thường sống thảnh thơi. Nhưng trong tình huống này thì làm ác sẽ gặp ác. Chàng trai đã bị gậy ông đập lưng ông khi có ý định chơi xấu bạn mình. Giơ ngón giữa sừng sọ với cả camera trong nhà hàng xóm, cô gái vừa bước ra khỏi cửa liền bị vấp chân té ngã. Trong niềm vui sướng điên cuồng vì học trò giành chiến thắng, huấn luyện viên Jürgen Klopp đã phi như bay về phía trọng tài thứ tư để ăn mừng một cách khiêu khích. Nhưng kết quả khi vừa quay lưng trở về thì ông ấy đã dính ngay chấn thương ở chân. Chắc là tự tin vào tài năng của mình nên chàng trai quyết định chơi trò trượt tuyết trên băng ngay mé biển. Cuối cùng là vì băng quá trơn nên anh chàng mắc đà rơi luôn xuống biển. Thông minh, thật là thông minh. Người thông minh tới mức độ này sống không lâu đâu. Kai, come here. What? I've got a magic trick for you. Thanh niên nhờ bạn nâng thau nước lên trần nhà nhằm mục đích chơi khăm khiến bạn bị ướt. Nhưng 49 gặp 50, từ kẻ chủ mưu, anh chàng biến thành nạn nhân và ướt như chuột lột. And now you stay there until it drops and gets water on you. No way. Đi máy bay, nhưng cô gái lại từ chối tắt điện thoại. Thế là vì cô nàng mà làm máy bay trở lại có cánh 3 tiếng đồng hồ. Tưởng khách hàng là thượng đế à? Không đâu. Cuối cùng thay vì bay, cô nàng đã được cảnh sát hộ tống về đồn. Còn gì nữa đâu mà khóc với chồng. Còn gì nữa đâu mà buồn với nhau. Lo hộ báo cáo chồn với người đứng ở lề đường, hai thanh niên không chú ý chạy xe, khiến cho đầu của thanh niên ngồi phía sau đập vào cây cột. Nếu không có nón bảo hiểm thì chắc toang. Có lẽ không thích chàng trai đi xe đạp nên người đàn ông cố xô cho anh ta ngã. Nhưng vì trời thương người hiền nên quả báo quặn người đàn ông ngã trống cẳng. Còn chàng trai thì chẳng có hề hấn gì. Đánh vào mông cô gái đi trên lề rồi định bỏ chạy. Nhưng lưới trời tuy thưa mà khó thoát. Thanh niên đi xe máy ngay sau đó liền chợt bánh và ngã sấp mặt xuống đường. Thế nên các bạn nam nhớ là đừng làm chuyện xấu như anh chàng này nhé. Quả báo bây giờ đến nhanh lắm. Cô gái quay TikTok nhưng mà ngại nên che mặt quay về phía sau ngã xuống giường và cái kết xin lỗi chịu không nổi. Đang xếp hàng mua đồ, không hiểu sao người phụ nữ đút tay nhầm túi quần của thanh niên đứng bên cạnh. Nhưng một cô gái bán hàng gần đó đã phát hiện ra điều nhầm lẫn này và nhanh chóng lấy lại tiền cho anh ta.
đậu xe ngoài đường chứ không chịu đem đậu vào nơi quy định, để rồi chủ xe nhận về bài học nhớ đời khi bị đá mòng biển ị cho đầy xe. Dù người ta đã đặt biển báo và căng dây rào cấm lại gần, nhưng cô gái vẫn ngoan cố vượt qua phạm vi quy định của vườn thú, để rồi bị một con vượn dọa cho hú hồn con trồn. Xe đầu kéo cố theo đuôi xe tải để trốn vé trạm BOT, để rồi nhận cái kết đánh khi vừa bỏ tiền thay lốp xe còn phải đóng tiền phạt cho hành vi vi phạm của mình. Vậy nên khi tham gia giao thông, mọi người nhớ tuân thủ quy định pháp luật nhé. Quá nhập tâm trong màn biểu diễn tung hứng thức ăn, để rồi anh chàng đầu bếp hối hận không kịp khi va vào người sau lưng mình. Bởi vậy người ta nói, cái gì cũng làm vừa thôi, làm quá nó thành ố về. Chủ nhân ô tô quá nóng khi xe mình bị xe tải va quẹt. Tức giận vì bị người đàn ông đập cửa xe, tài xế xe tải đã quyết định tông luôn chiếc ô tô cho đáng đời. Thực hiện pha bắn súng đồ chơi trực tiếp vào chiếc điện thoại để quay video. Cô gái không ngờ rằng mình lại chọn phát súng. Vừa mới giơ ngón giữa vào camera để tỏ vẻ ngầu lòi, thách thức người khác. Cái kế cô gái cũng như bao người trên thuyền đã phải tự bơi vô khi chiếc thuyền của họ gặp sự cố và bốc cháy. Tình huống bị quả báo nào làm bạn cảm thấy là đáng đời nhất? Hãy comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!